Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của CNDT Shop. Trong video này, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về Agentless VPN là gì và cách cấu hình Agentless VPN trên Firewall FortiGate nhé. Từ phiên bản FortiOS 7.6 trở lên thì SSL VPN sẽ không còn được hỗ trợ nữa và sẽ được chuyển thành Agentless VPN. Nên là nếu các bạn mua firewall mới và chạy phiên bản 7.6.3 trở lên thì các bạn sẽ không thể tìm thấy các cái menu để cấu hình SSL VPN nữa. Còn nếu như các bạn đang sử dụng SSL VPN và cần nâng cấp lên phiên bản 7.6.3 thì cấu hình SSL Tunnel cũng sẽ không còn được giữ lại và không hoạt động. Các dòng firewall cứng hoặc ảo hóa có RAM thấp hơn 2GB như là 40F và 60F sẽ không hỗ trợ SSL VPN hoặc là Agentless từ phiên bản 7.6.0. Một số dòng G mới như là 30G và 50G thì sẽ không hỗ trợ SSL kể cả khi các bạn sử dụng phiên bản thấp. Do vậy thì nếu các bạn sử dụng firewall và không thấy menu cấu hình SSL VPN thì là do firewall hoặc phiên bản firmware đó không hỗ trợ nữa. Lúc này thì chúng ta sẽ phải sử dụng FortiClient IPsec VPN hoặc có loại VPN mới không cần dùng phần mềm FortiClient là Agentless VPN. Nếu vẫn muốn dùng SSL VPN thì các bạn cần phải cài lại phiên bản thấp hơn. SSL VPN sẽ có hai loại là Web Mode, tức là các bạn sẽ cần phải đăng nhập địa chỉ IP VPN trên web rồi sử dụng các dịch vụ cấu hình sẵn. Còn Tunnel Mode là chúng ta sẽ sử dụng phần mềm FortiClient để kết nối. Về cơ bản thì Agentless VPN tương tự như là SSL VPN Web Mode, nghĩa là các bạn sẽ phải truy cập vào dịch vụ tài nguyên mạng thông qua cổng xác thực web và truy cập vào các tài nguyên đã được cấu hình sẵn. Còn với SSL VPN Tunnel Mode thì chúng ta sẽ phải chuyển sang sử dụng IPsec VPN trong các phiên bản mới nhé. Chúng ta sẽ sử dụng Agentless VPN khi cần một giải pháp VPN trong đó mà máy client sẽ không phải cài đặt phần mềm gì, chỉ cần truy cập vào địa chỉ IP và đăng nhập tài khoản là xong. Bên cạnh đó thì chúng ta cũng cần phải kiểm soát chặt chẽ các dịch vụ cung cấp cho người dùng. Còn nếu cần kết nối người dùng với toàn bộ mạng LAN thì chúng ta sẽ sử dụng IPsec VPN nhé. Trong video này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cấu hình Agentless VPN. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cần phải tạo các user và user group để truy cập vào VPN. Các bạn truy cập vào menu User Group, chọn Create New để tạo group mới. Mình sẽ đặt tên là Agentless VPN User. Type chọn Firewall để sử dụng user tạo trên Firewall. Các bạn cũng có thể sử dụng user từ Radius hoặc là LADP đều được. Tuy nhiên thì các bạn sẽ cần phải cấu hình Radius này hoặc là LADP trước. Nhấn OK để tạo. Chuyển sang menu User Definition. Chọn Create New để tạo tài khoản VPN. Type ở đây chọn là Local User hoặc chọn Radius LADP Target User nếu các bạn xác thực tập trung. Nhập user và password. Xác thực bước 2 thì FortiGate chỉ hỗ trợ Forti Token. Nếu sử dụng thì các bạn sẽ cần phải mua thêm Forti Token dạng cứng hoặc là License Cloud. Mình sẽ tắt phần này đi. Chọn Enable User Group và chọn là Group Agentless VPN User vừa mới khởi tạo. Và nhấn Submit thôi. Các bạn có thể tạo mỗi người một tài khoản và add toàn bộ user này vào Group Agentless VPN User. Ở cấu hình mặc định thì khi các bạn vào menu VPN thì với phiên bản 7.6 trở lên sẽ chỉ có menu để cấu hình IPsec VPN. Để cấu hình Agentless thì chúng ta sẽ cần phải bật trong giao diện dòng lệnh. Các bạn bấm vào biểu tượng giống các lệnh phía trên này để truy cập vào CLI và gõ lệnh Config System Global. Sau đó bật Agentless VPN bằng lệnh Set SSL VPN Web Mode Enable. Và gõ E để thoát ra để áp dụng lệnh. Sau đó thì vào Config System Setting và bật giao diện web cho VPN bằng lệnh Set Guide SSL VPN Enable. Các bạn có thể kiểm tra bằng lệnh Show trong mode này. Nếu đã có hình rồi thì câu lệnh sẽ hiển thị ở đây. Để áp dụng lệnh thì các bạn cũng gõ lệnh End. Nếu các bạn tắt CLI trong khi vẫn đang ở mode này thì câu lệnh sẽ không được thực thi đâu nhé. Cần phải End ra trước khi mà chúng ta tắt CLI.
Bây giờ thì trong menu VPN sẽ có thêm 2 submenu nữa để cấu hình Agentless VPN. Về cơ bản thì giao diện cấu hình và cách sử dụng của Agentless VPN cũng giống hệt như là SSL Web Mode VPN thôi, không có gì khác biệt cả. Đầu tiên các bạn vào menu Agentless VPN Portal. Ở đây mặc định có một số portal mặc định tương tự như là SSL VPN. Tuy nhiên thì tất cả các tunnel này chỉ hoạt động ở chế độ Web Mode chứ không có tunnel mode như là SSL VPN. Và cả ba portal này đều có giao diện cấu hình hoàn toàn giống nhau. Các bạn có thể tạo thêm để tùy chỉnh từng dịch vụ. Mình sẽ edit Web Access mặc định ở đây. Tùy chọn Limit User to One Agentless VPN Connection at a time mặc định bị Disable. Nếu được bật thì với một tài khoản user sẽ chỉ được login trên một máy. Nếu mà tài khoản này tiếp tục login trên máy khác thì sẽ bị báo lỗi và không truy cập được. Nếu các bạn tạo một tài khoản dùng chung thì cần tắt tùy chọn này đi nhé, còn mỗi người một tài khoản thì nên bật. Bên dưới có phần Predefine Bookmark, các bạn có thể tạo sẵn để VPN client có thể truy cập luôn vào. Chọn Create New. Ở đây các bạn có thể tạo bookmark cho các giao thức như là HTTPS, FTP, SSL, Telnet, v.v. Chúng ta sẽ tạo sẵn các dịch vụ nội bộ. Khi mà người dùng truy cập VPN thì sẽ hiển thị sẵn, chỉ cần click vào là truy cập luôn mà không phải cung cấp lại thông tin nữa. Các bạn có thể xem bảng này để xem cách cấu hình nhé. Với HTTPS thì chúng ta sẽ nhập các URL vào. Ví dụ như các bạn có các website nội bộ hoặc là các dịch vụ truy cập vào HTTPS thì chúng ta sẽ tạo sẵn các bookmark. Các giao thức FTP, SMB hoặc là SFTP sẽ cho phép nhập các đường dẫn đến thư mục share. Ví dụ như các bạn có các thiết bị lưu trữ NAS trong mạng, v.v. thì sẽ sử dụng các giao thức này. RDP là Remote Desktop. Tùy vào việc phân quyền truy cập thì các bạn có thể tạo nhiều portal cho phép các user thuộc một group nhất định được truy cập vào các dịch vụ nhất định. Ví dụ là mình sẽ tạo bookmark cho HTTPS chẳng hạn. Với website là cdtshop.vn. Mình sẽ tạo thêm bookmark cho SSH và Syscore. Host thì Fortinet có hiển thị mẫu ở đây. Các bạn nhập user IP của switchport của SSH, mặc định sẽ lại 22 thôi. Về cơ bản thì các dịch vụ Fortinet đều có gợi ý cú pháp cho các thông tin chính để truy cập rồi. Còn các thông tin phụ thì các bạn tùy chỉnh theo yêu cầu hoặc là để mặc định nhé. Riêng phần thư mục share như là FTP, SFTP hoặc là SMB chúng ta sẽ phải nhập các cái IP với các folder. Ví dụ như là 10.0.0.100 _ABC. Cũng không có gì phức tạp cả. FortiClient Download thì các bạn cũng không cần bật đâu, vì Agentless sẽ chỉ sử dụng web để truy cập thôi. Thì chọn này có thể là của SSL VPN ngày trước. Còn các cái mục khác thì các bạn có thể để mặc định. Lát nữa khi mà kết nối portal thì mình sẽ giải thích cái option này sau nhé. Và nhấn OK để lưu thôi. Chuyển sang menu Agentless VPN Setting. Status chúng ta sẽ chọn Enable. Listen on Interface thì chúng ta sẽ chọn cổng WAN, sẽ sử dụng IP để VPN vào nhé. Mục Listen Port thì các bạn nhập cho cổng VPN, mặc định sẽ là port 443, nhưng mà port này sẽ trùng với các port quản trị firewall. Do vậy mà các bạn cũng có thể thay đổi sang port khác bất kỳ khi mà truy cập thì sẽ có cú pháp như bên dưới. Trong đó thì IP sẽ là IP của cổng WAN mà các bạn đã chọn ở trên, còn port thì các bạn có thể sử dụng bất cứ cái cổng port nào mà nó đang chưa được sử dụng trong mạng, từ 1 đến 65535. Certificate thì nếu các bạn đã mua thì có thể upload lên để được sử dụng, còn không thì có thể sử dụng các certificate default của FortiGate.
Restrict Access thì các bạn chọn Allow Access from any host để mọi host đều có thể truy cập được. Do người dùng kết nối VPN có thể ở mọi nơi nên là nếu các bạn muốn một số địa chỉ IP nhất định mới có thể VPN được thì chúng ta có thể chọn là Limit Access to Specific Host. Sau đó chúng ta nhập IP1 của VPN client vào mục host này. Tuy nhiên các bạn cần lưu ý để giới hạn thì VPN client cần có IP1 là IP tĩnh nhé. Cái làn Certificate thì các bạn nên tắt đi. Chúng ta chỉ bật khi mà trong trường hợp các bạn có mua SSL Certificate riêng cho doanh nghiệp và các bạn đã import vào firewall cũng như là cài trên máy client thôi nhé. Phần language thì các bạn có thể mặc định là browser driven, nghĩa là ngôn ngữ khi truy cập vào VPN sẽ lấy theo trình duyệt web của VPN client. Còn nếu chọn system thì ngôn ngữ của VPN portal sẽ lấy theo firewall. Phần Authentication Port Mapping thì chúng ta sẽ phân quyền truy cập cho user, nghĩa là user nào được phép truy cập vào portal nào. Mặc định thì all other user group. Nếu các bạn mapping vào một portal vào thì các user có trên firewall sẽ được truy cập vào portal đó nếu như có trong policy. Còn nếu các bạn muốn chỉ các VPN user chỉ định mới được phép truy cập vào Agentless VPN thì các bạn nên tạo mới. Còn all other user group ở đây thì chúng ta sẽ tạo thêm một portal khác, không có thông tin gì. Chọn Create New. User group thì chúng ta chọn Agent VPN user đã tạo. Portal thì sẽ chọn là Web Access vì mình vừa edit portal này. Các bạn cũng có thể tạo nhiều user group và portal khác nếu như để thiết lập các chính sách khác nhau cho từng nhóm user nếu bạn muốn. Thì sau đó các bạn sẽ nhấn Apply để hoàn thành thôi. Cuối cùng thì chúng ta sẽ phải cấu hình Firewall Policy để cho phép VPN client có thể truy cập vào dịch vụ trong LAN. Chúng ta sẽ chuyển sang mục là Policy và Object. Firewall Policy, chúng ta sẽ chọn Create New. Name thì mình sẽ đặt là Agentless VPN to LAN cho nó dễ nhớ. Schedule sẽ chọn Away để kết nối VPN toàn thời gian. Hoặc là nếu các bạn muốn các lần khi được kết nối VPN trong một khoảng thời gian nhất định thì các bạn sẽ tạo thêm các schedule. Ví dụ như là từ thứ 2 đến thứ 6 chẳng hạn, hoặc là thời gian thì từ 8 giờ đến 17 giờ chẳng hạn, vân vân. Action sẽ chọn Accept và Type sẽ chọn là Standard. Incoming chúng ta chọn Agentless VPN Interface và Outgoing sẽ chọn cổng LAN mà các bạn muốn VPN client có thể truy cập vào. Suộc chọn On vì client sẽ từ hướng Internet đi vào. Và User Group chúng ta sẽ chọn Agentless VPN User Group. Destination sẽ là các giải LAN nội bộ có trên Outgoing Interface mà các bạn vừa chọn ở phía trên. Các bạn muốn VPN được truy cập vào những máy nào trong LAN thì sẽ tạo các address tương ứng. Hoặc nếu muốn cho phép truy cập vào tất cả các thiết bị trong mạng LAN thì chọn On. Hoặc tạo theo network thì đều được. Tương tự service thì sẽ chọn On hoặc là một số dịch vụ mà các bạn muốn cho phép nhất định. NAT thì ở đây các bạn bật hay tắt đều được. Nó sẽ liên quan đến phần suộc IP khi mà các bạn monitor các traffic thôi. Thông thường thì nên tắt phần này đi. Các chính sách bảo mật thì các bạn cũng nên bật theo nhu cầu và nhấn OK để khởi tạo.
Nếu mà các bạn có nhiều cổng LAN thì chúng ta sẽ tạo thêm các policy tương ứng cho các cổng LAN đó. Hoặc nếu các bạn muốn chia theo group, ví dụ như là group kỹ thuật được truy cập vào các IP ABC, group sales sẽ được truy cập vào IP DNS chẳng hạn, thì chúng ta sẽ tách các policy như vậy. User và group thì chúng ta sẽ chọn group của kỹ thuật, còn destination sẽ chọn các IP ABC. Nó chỉ đơn giản như vậy thôi. Sau khi cấu hình xong, để truy cập VPN thì các bạn vào địa chỉ IP1 2 với lại số port đã cấu hình bằng HTTPS là được. Các bạn cũng có thể copy trong menu Azure's Setting. Đăng nhập bằng tài khoản VPN đã tạo. Và đây là giao diện của Azure's VPN. Phía trên này là thanh công cụ để kết nối với các dịch vụ. Các bạn chọn loại dịch vụ tương ứng và nhấn Launch Now để kết nối là được. Bên dưới này là các bookmark mà các bạn đã tạo sẵn để truy cập cho nhanh. Với các dịch vụ tạo sẵn là các bạn có thể chỉ cần nhấn vào đây là sẽ kết nối được. Chúng ta sẽ tạo sẵn toàn bộ các dịch vụ có trong LAN để VPN client có thể truy cập dễ dàng. Ngoài ra thì client cũng có thể tự tạo bookmark riêng cho mình. Giao diện tạo thì cũng tương tự như trên firewall thôi. Chúng ta cần nhập đủ thông tin để có thể truy cập được. Mình sẽ quay lại một số tùy chọn trong portal này để các bạn có thể tùy chỉnh theo ý mình nhé. Port Message chính là dòng chữ hiển thị ở phía trên này, các bạn có thể nhập tùy ý. Phần thêm này là giao diện mặc định khi vào thôi. Client cũng sẽ có thể tùy chỉnh danh giao diện portal. Default protocol là giao thức hiển thị mặc định trên thanh Quick Connection này. Các bạn có thể sửa về giao thức mà các bạn hay sử dụng khi mà kết nối vào LAN. Ví dụ các bạn sử dụng để truy cập quản trị thiết bị thì có thể chọn là SSH mặc định để SSH vào các thiết bị như là switch, router vân vân. Show Session Information sẽ hiển thị các thông tin về download, upload và thời gian kết nối của VPN phía trên này. Show Connection Launcher sẽ hiển thị thanh Quick Connection ở đây. Nếu tắt đi thì người dùng sẽ truy cập bằng bookmark có sẵn. User bookmark nếu bật thì sẽ cho phép client tạo bookmark riêng của họ, còn nếu tắt đi thì client sẽ chỉ truy cập được vào bookmark mà các bạn đã khởi tạo. Ví dụ các bạn chỉ muốn client truy cập được vào các dịch vụ mà các bạn đã khởi tạo thôi, ngoài ra thì không truy cập được các dịch vụ khác nữa, thì chúng ta sẽ tắt phần Connection Launcher User Bookmark đi và bật cái Redefine Bookmark lên. Chỉ đơn giản như vậy thôi. Còn phần khác thì cũng không có gì cả. Quan trọng là các bạn định nghĩa đúng và đường dẫn để truy cập vào dịch vụ thôi. Ok, như vậy chúng ta đã cùng tìm hiểu về Azure's VPN và cách cấu hình Azure's VPN trên Firewall FortiGate. Nếu như các bạn có thắc mắc hay góp ý nào thì hãy để lại comment bên dưới để mọi người cùng trao đổi nhé. Và đừng quên like, share và subscribe để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn. Chúc các bạn thành công.